Chào mọi người đến với kênh của mình nha. Hôm nay mình sẽ chỉ cho mọi người cách làm yogurt như thế nào. Rất là đơn giản mọi người. Mọi người nhìn thấy không? Cái yogurt này là cái mà thành quả mình làm được đó. Thì yogurt mình có làm hai cách ha. Sau khi mà hoàn tất đó, thì mọi người có thể để đông đá và nó sẽ giống như thế này. Thì ăn cũng rất là ngon. Hoặc là mọi người sẽ để như bình thường giống như yogurt của Mỹ vậy đó, và mình ăn nhá. Thì bây giờ trong cái video này mình sẽ chỉ những cái đồ dùng mà mọi người cần sử dụng là cái gì, và làm sao để mà mình có thể có một cái yogurt ngon như thế này. Mọi người hãy theo dõi cái video của mình nhé. Và để chuẩn bị thì cần có đồ dùng sau đây. Mọi người cần có một hộp sữa bò, hay là sữa ông thọ cũng được ha. Tiếng Anh gọi là sweet condensed milk nha. Mọi người cần một cái đó cho mình. Mọi người cần sữa whole milk bình thường ha, và một số cái lọ để mà mình có thể đựng sau khi mà mình hoàn tất nha. Và cái này thì mình mua mấy cái hũ mà ăn yogurt bình thường của Mỹ đó mọi người. Xong rồi mình giữ lại, mình rửa, mình giữ lại để mà mình có thể làm cái ấy. Thì cái loại sữa của Mỹ thì nó có luôn cả cái nắp, ra rất là tiện. Nên đó là lý do tại sao mà mình mua, mình ăn xong cho mấy đứa nhỏ đó, xong rồi mình giữ lại. Và bây giờ thì mọi người cũng vẫn dùng cái lon sữa bò đó ha. Mọi người đổ vào cho mình một lon nước sôi, nước nóng ha. Và bắt đầu mình sẽ quậy lên nhé. Và bắt đầu sau khi mà mọi người đổ xong đó, thì mọi người phải cẩn thận nha. Tại vì cái lon này nó rất là mỏng, nên mình đổ nước sôi vào trong đó thì rất là dễ bị hỏng nhé. Thành ra là rất cẩn thận quậy lên cho nó đều, để cho nó tan hết mấy cái sữa mà nó đóng ở trong cái lon này nha. Mọi người cũng dùng cái lon hồi nãy nha. Mọi người đổ một lon nữa nước sôi cho mình nha, và tiếp tục quậy đều.
khi mà mọi người đã quậy tan đều cái sữa với nước sôi rồi thì bây giờ mọi người sẽ dùng sữa tươi nha, và cũng sử dụng cái lon sữa bò đó. Mọi người chế cho mình 2 lon sữa tươi. Và bây giờ thì mọi người cần 2 hộp yogurt hay là sữa chua đó, nó gọi là Greek plain yogurt. Mọi người có thể mua cái này ở tại Walmart, họ bán, hay là bất cứ những cái chợ Mỹ nào họ bán rất là nhiều. Còn ở tiệm Việt Nam thì mọi người có thể mua một cái cũng được nha. Nhưng mà nếu mà mình không có hũ cái thì mọi người cũng có thể dùng cái plain yogurt của Mỹ mà mình làm thành da ua Việt Nam của mình cũng được ha.
giờ thì mọi người lấy cho mình khoảng 11 hoặc là 12 cup nha, tùy theo là mọi người muốn bỏ nhiều hay bỏ ít. Mình để gần đầy đó thì khoảng chừng 1 cup, nếu mà mọi người để lưng đó thì mọi người cần khoảng 12 cup. Ok, bây giờ sau khi mà mình đã quậy đều hết cái yogurt sữa chung với nhau và mọi người không có thấy nó bị lợn cợn nữa nha, nhớ là phải làm cho nó nhìn nó không có còn bị lợn cợn nữa, rồi lúc đó mọi người hãy bỏ vào trong cái cup của mình ha. Và sau khi mà mọi người bỏ hết tất cả các sữa vào trong cái hộp á, bây giờ mọi người lấy cái nồi ha, mọi người để những cái chai, những cái hộp sữa đó vào trong cái nồi và bắt đầu mọi người lấy cái nước sôi á, mọi người đổ vô cho mình cỡ khoảng chừng gần phân nửa của những cái hộp đó nha, và nhớ có nắp ha. Sau một đêm á mình ủ nó đó thì cái yogurt bắt đầu nó cứng lại, mọi người thấy không, nó bắt đầu đông lại và nó có cái mùi rất là thơm. Tùy theo mỗi người nha, nếu mà quý vị muốn mà nó chua hơn một chút xíu nữa đó thì mọi người để hơi lâu hơn một chút. Và nếu mà mọi người muốn vừa thì mình nghĩ là chỉ khoảng một đêm là vừa. Nhưng mà với lại là tùy theo cái thời tiết nha mọi người, thời tiết mùa đông á, thì sữa nó sẽ chua nhanh hơn, chua lâu hơn, thành ra cái thời gian mà mọi người ủ nó sẽ lâu hơn. Còn nếu mà mùa hè thì cái sữa nó chua rất là nhanh, mọi người chỉ để chừng 6 tiếng đồng hồ ủ thôi là bắt đầu sữa nó sẽ đóng lại, nó đông lại như thế này và nó có mùi chua. Thành ra tùy theo mỗi người nha, người nào thích ăn chua nhiều á thì để lâu một chút, còn người nào mà thích vừa đó thì mình nghĩ khoảng một đêm 8 tiếng, 6 tới 8 tiếng là đủ nhá. Và sau khi mà mọi người làm xong đó, thì bây giờ mọi người có thể bỏ vào trong tủ đá. Nếu mà mình muốn ăn đá thì mình hãy bỏ vào trong tủ đá, còn nếu mà không thì là mọi người có thể ăn được liền. Mình thì mình thích ăn đá nên mình bỏ vào trong đá, và khi nào mình muốn ăn thì mình chỉ cần lấy ra rồi mình cạo cái đá đó, mình ăn giống như là ăn đá bào vậy đó mọi người, rất là ngon. Chúc mọi người có một cái buổi ăn da ua ngon lành ha, và thành công trong cái vấn đề làm da ua này nhé. Cảm ơn mọi người rất là nhiều.
said, anyway we said, anywhere.